Tập 3. Chương 5. Ranh giới không thể vượt qua. Được rồi, Khun Blue, chúng ta phải mau rời khỏi đây. Sẽ không chỉ có một tên địch đuổi theo đâu. Sau khi ổn định tinh thần, Oeo nhanh chóng lấy lại sự bình tĩnh và lập tức bắt tay vào việc đưa Catherine Blue Delena rời khỏi nơi đầy rẫy nguy hiểm này. Cô hiểu rõ hiện tại vẫn chưa xác định được số lượng kẻ truy đuổi, cũng không biết sau khi nghe thấy tiếng súng ban nãy, liệu có thêm viện binh kéo đến hay không. Nếu tiếp tục trì hoãn, tình hình có thể trở nên bất lợi hơn. Cẩn thận, chân của người bị đau sao? Có hơi đau, chắc là bị chật chân trong lúc chạy khi nãy. Vậy thì hãy để tôi đỡ người, được không? Oeo đưa tay ra, lịch sự xin phép. Catherine không do dự, nhẹ nhàng đặt tay vào lòng bàn tay cô, để cô nắm chặt và hỗ trợ nàng di chuyển tốt hơn. Cả hai di chuyển cùng nhau, cố gắng tìm đường thoát khỏi khu rừng hoang vu này càng sớm càng tốt. Khun Oeo, tôi nghe thấy tiếng bước chân phía sau. Khun Blue, mau ẩn nấp ở đây. Nhưng xin hãy tin tôi. Nghe theo lời chỉ dẫn của Oeo, Catherine nhanh chóng ngồi xuống nấp sau một gốc cây lớn, trong khi Oeo siết chặt khẩu súng trên tay, cảnh giác nhắm về hướng có tiếng bước chân vang lên giữa đám cỏ. Âm thanh ngày càng gần, cho đến khi một bóng người xuất hiện. Ba, Lom, điện hạ vẫn an toàn chứ? Khun Blue vẫn an toàn, ba. Oeo mỉm cười đáp lại câu hỏi của ba mình, đồng thời hạ khẩu súng xuống. Cùng lúc đó, ba cô cũng tự tốn buông súng xuống sau khi xác nhận đối phương là người của mình. Ta rất mừng vì ngài Watit vẫn bình an vô sự. Thần xin dâng lên điện hạ lời tạ tội sâu sắc nhất. Dù điện hạ đã đặt trọn niềm tin và giao phó sự an toàn cho thần, nhưng thần lại không thể hoàn thành trách nhiệm, khiến điện hạ rơi vào nguy hiểm. Đây không phải lỗi của ngài, ta biết ngài Watit đã làm tất cả để bảo vệ ta rồi. Catherine không hề trách móc đại tướng Watit, dù ông đang tự trách bản thân. Trên thực tế, nếu không có sự bảo vệ của ông, nàng đã không thể thoát khỏi cuộc giao tranh khi nãy, càng không có cơ hội tái ngộ với Oeo. Ba, bây giờ ba đã tin con rồi chứ? Về chuyện của Khun Blue, chúng ta không thể xử lý theo quy trình chính phủ thông thường, vì nội gián của Madeline đã cài cắm trong nội bộ, sẵn sàng báo tin cho bọn chúng bất cứ lúc nào. Ba hiểu rồi. Oeo nhìn ba mình nói khi thấy ông ấy cuối cùng cũng chịu tin vào phân tích, chấp nhận yêu cầu của cô và đồng ý tôn trọng quyết định của cô mới cảm thấy nhẹ nhõm hơn. Ít nhất thì, cô đã chứng minh được rằng tình thế này phức tạp hơn những gì pháp luật và hệ thống tư pháp có thể giải quyết. Thế lực của Madeline vốn quen sử dụng những thủ đoạn phi pháp, hoàn toàn không quan tâm đến công lý hay quy tắc. Nếu cố gắng bảo vệ Catherine theo cách thông thường, rất có thể đến lúc hành động, mọi chuyện đã quá muộn. Dù Catherine từng chọn giữ khoảng cách với cô và dựa vào sự bảo vệ của ba cô, nhưng Oeo vẫn không thể an tâm. Chính vì vậy, cô đã sớm mai phục ở gần đó, bí mật theo dõi đoàn hộ tống, cho đến khi đuổi kịp và chứng kiến trận chiến nổ ra. Cô mới bám theo cùng một lộ trình với ba mình và Blue, sau đó cùng ba phân công hành động khi kẻ địch áp sát. Ba cô đã để cô tiến vào rừng truy kích và bảo vệ công chúa, trong khi ông ấy chịu trách nhiệm cầm chân số kẻ địch còn lại. Ba sẽ tôn trọng quyết định của con. Cảm ơn ba. Hiếm khi có cơ hội để cô thể hiện tình cảm với ba mình một cách trực tiếp như hiện tại. Nhưng lần này, Oeo chủ động tiến đến ôm lấy đại tướng cảnh sát Watit Watinwanik, sau đó lùi lại một bước và cúi đầu cảm tạ ông. Không chỉ vì ông đồng ý tôn trọng quyết định của cô, mà còn vì ông sẵn sàng ủng hộ kế hoạch tiếp theo của cô. Mau đưa điện hạ rời khỏi đây đi, Lom, trước khi cấp dưới của ba đến. Ba, xin hãy bảo trọng, thay con chăm sóc mẹ. Ngài Watit, ta chân thành cảm kích ngài. Catherine Blue Delena ngắn gọn nói lời cảm ơn, còn đại tướng Watit thì hơi cúi mình hành lễ để đáp lại. Ngay sau đó, Oeo lập tức dẫn công chúa rời khỏi khu vực này. Trước khi thực hiện kế hoạch, Oeo đã yêu cầu ba mình hứa rằng, nếu kế hoạch của ông ấy thất bại, phương án dự phòng sẽ lập tức được kích hoạt. Giờ đây, cô đang triển khai phương án dự phòng đó, còn ba cô thì chọn cách tôn trọng quyết định của cô và toàn lực ủng hộ. Báo cáo chỉ huy, chúng tôi đã bắt được một tên tội phạm bị thương, 2 tên khác đã bị bắn hạ, những kẻ còn lại thì đã bỏ trốn. Bên ta cũng có người bị thương trong lúc giao chiến, hiện đang chờ xe cứu thương đưa đến bệnh viện gần nhất. Cử người canh giữ bệnh viện, đảm bảo tên tội phạm bị bắt không thể trốn thoát. Rõ, thưa chỉ huy, nhưng chúng tôi đã tìm kiếm khu vực xung quanh, không phát hiện tung tích của công chúa điện hạ. Truyền lệnh, ngừng tìm kiếm. Thưa chỉ huy, công chúa điện hạ đã mất tích, nếu không tìm thấy điện hạ trong đêm nay, e rằng sẽ rất nguy hiểm. Hành động theo lệnh, viên cảnh sát cấp cao dứt khoát ra lệnh. Dù các cấp dưới không hiểu tại sao trong tình huống nguy cấp như vậy lại phải dừng việc tìm kiếm, nhưng là người thi hành theo mệnh lệnh, họ không có quyền thắc mắc. Khun Oeo, chúng ta đang đi đâu vậy? Ra biển. Catherine nhíu mày, rõ ràng không hiểu vì sao Oeo lại nói biển. Sau khi thoát khỏi cuộc giao chiến hỗn loạn, nhờ có sự hỗ trợ và sắp xếp của đại tướng cảnh sát Watit Watinwanik, cả hai đã lái xe rời khỏi tỉnh Sengzai, hướng đến một địa điểm chưa xác định. Catherine nhận thấy quãng đường đi đã khá lâu, nhưng điểm đến phía trước vẫn nằm ngoài tầm với. Đúng vậy, Khun Blue, người đã từng đến biển chưa? Madeline là một quốc gia giáp biển. Vậy thì người có lẽ sẽ không quá trông đợi biển ở Thái Lan nhỉ? Không đâu, nếu là một nơi tôi chưa từng đặt chân đến, chắc chắn tôi sẽ cảm thấy mới mẻ. Nếu không phải vì tình cảnh tệ hại bị những tên tội phạm truy sát này,
Catherine nghĩ có lẽ nàng lúc này đã có thể tận hưởng phong cảnh thiên nhiên và các địa danh du lịch tuyệt đẹp ở Thái Lan. Dù sao thì đây cũng là lần đầu tiên nàng đặt chân đến đất nước này, nhưng thay vì một chuyến đi thư thái, nàng lại phải trốn chạy khắp nơi như một kẻ lữ hành không trốn dung thân. Chúng ta đang trên đường đến Hua Hin, nơi đó là nhà của một người chị họ của tôi. Là Khun Nam, phải không? Khun Blue sao lại biết về chị Nam? Tôi chưa từng kể với người về chị ấy mà. Khun Rose đã nói với tôi lúc còn ở Sengzai. Ồ, ra là Khun Rose đã trở thành bạn mới của người rồi. Còn gì nữa không? Cô ấy có còn kể với người về chuyện gì khác không? Tôi có nhìn thấy một bức ảnh chụp giữa cô và các chị em của cô. Tôi đã gặp Khun Din, và sắp gặp Khun Nam, và cũng biết Khun Wayo có một cô em họ nữa tên là Phai. Catherine nhẹ nhàng nói, như thể đang dùng những mẩu chuyện nhỏ này để xoa dịu bầu không khí căng thẳng trong lúc lẩn trốn. Wayo khẽ mỉm cười, dù tình thế trước mắt vẫn đầy giấy hiểm nguy, nhưng việc nhắc đến gia đình thực sự mang đến cho cô cảm giác ấm áp đã lâu không có. Đúng vậy, Din, Nam, Lom và Phai, ba của chúng tôi là anh em ruột, nên họ đã đặt tên chúng tôi sao cho vần với nhau. Phụ hoàng của tôi thì không đặt tên em trai tôi theo cách đó. Wayo len lén nhìn Catherine Blue Delena đang ngồi ghế phụ bên cạnh mình. Khi thấy nàng công chúa hơi nhíu mày, vẻ mặt như đang suy tư điều gì, cô không nhịn được mà muốn ngắm nhìn lâu hơn. Thật ra, cô có cảm giác mình có thể nhìn ngắm khuôn mặt ấy cả ngày mà không hề biết chán. Tuy nhiên, lý trí và sự tự nhận thức về thân phận luôn kịp thời nhắc nhở cô rằng điều đó là không phù hợp. Dù đôi khi con tim không muốn nghe theo, cô vẫn cố gắng kiểm soát cảm xúc của chính mình. Em trai của Khun Blue tên là gì vậy? Tôi nhớ không nhầm phụ hoàng của người là quốc vương Arthur. Em trai tôi tên là Caroline Delena. Cái tên nghe thật mạnh mẽ, rất nam tính. Khun Wayo biết tiếng Madeline sao? Sao lại biết Carol có nghĩa là mạnh mẽ và nam tính? Không biết đâu, Khun Blue, tôi chỉ đoán bừa thôi, không ngờ lại đúng. Tôi giỏi nhỉ, vậy thì cô đoán thử xem tên của tôi có ý nghĩa gì? Catherine khẽ mỉm cười, quay sang nhìn cô nàng cảnh sát bên cạnh, rõ ràng nàng đang tò mò về cách đối phương giải thích ý nghĩa về tên của mình. Nếu Wayo có thể đoán đúng ý nghĩa tên em trai nàng, vậy thì nàng cũng muốn biết liệu cô ấy sẽ giải thích tên của nàng như thế nào. Catherine sao? Tôi cảm thấy tên của Khun Blue có nghĩa là kiên cường, bền bỉ và thanh tao. Không phải, đó là ý nghĩa của Hoa Diên Vĩ. Vậy thì người có muốn nói luôn cho tôi biết không? Nếu để tôi đoán, phạm vi có vẻ quá rộng rồi, có khi đến ngày mai cũng vẫn chưa thể đoán ra được. Catherine có nghĩa là thuần khiết. Phụ hoàng đặt cho tôi cái tên này vì mong muốn tôi có một trái tim trong sáng, luôn kiên định với chính nghĩa và dành tình yêu thương cho thần dân Madeline. Wayo nhìn công chúa, dù giọng điệu của nàng rất nhẹ nhàng, nhưng từng lời nói đều hàm chứa ý nghĩa sâu sắc, khiến cô không khỏi kính phục trước phẩm chất của Catherine và tầm nhìn xa của phụ hoàng nàng. Xem ra quốc vương Arthur, phụ hoàng của người, quả thực là một vị quân vương sáng suốt và có tầm nhìn, nên mới có thể đặt cho người một cái tên phù hợp đến vậy. Không chỉ bề ngoài thanh tao, mà nội tâm cũng trong sáng như viên pha lê quý giá. Không có âm thanh đáp lại. Vậy còn tên, Blue, thì sao? Nó có nghĩa là màu xanh à? Tên của tôi không phải Blue, mà là Blue. Blue. Gió thoảng, sao? Một cơn gió nhẹ nhàng lướt qua. Ra vậy, đây là lần đầu tiên tôi biết cách giải thích từ này theo ngữ nghĩa của tiếng Thái đấy. Cảm ơn cô, Khun Wayo. Khun Blue, dường như ý nghĩa tên của chúng ta cũng có sự đồng điệu đó. Wayo khẽ mỉm cười, như thể ngay lúc này, có một cơn gió nhẹ nhàng lướt qua, mang đến một sự kết nối vô hình khiến khoảng cách giữa hai người đến gần nhau hơn. Carol, con đang suy tư chuyện gì vậy? Thưa phụ hoàng, con chỉ đang nghĩ về hoàng tỷ. Các con chưa từng xa nhau quá lâu, việc con nhớ hoàng tỷ cũng là chuyện dễ hiểu. Không phải chỉ là nhớ, thưa phụ hoàng, con còn cảm thấy lo lắng về chị ấy. Điều gì khiến con lo lắng đến vậy? Lúc này chị con đang thay mặt phụ hoàng thực hiện sứ mệnh ở một quốc gia xa lạ, tập trung hoàn thành sứ mệnh của mình. Vì sao con lại bất an? Nói phụ hoàng nghe xem nào. Quốc vương Arthur quan tâm hỏi, ánh mắt hướng về con trai thứ của mình, Caroline Delena, người con thứ hai trong danh sách kế vị của Madeline. Rõ ràng trong lòng cậu có điều trăn trở, đến mức sẵn sàng ra ngoài vườn suy tư vào ban đêm thay vì nghỉ ngơi trong phòng. Vài ngày trước, con có một cuộc nói chuyện với hoàng tỷ qua điện thoại. Nhưng, cuộc trò chuyện đó đã khiến con vô cùng bối rối. Chị ấy dường như đã thay đổi. Con không thể nói rõ chị ấy thay đổi ở điểm nào, nhưng cảm giác như người đang trò chuyện với con không phải hoàng tỷ mà con từng biết. Những chủ đề trước đây chúng con hay nói, sách vở, cuộc sống thường ngày, câu trả lời của chị ấy bây giờ lại khiến con cảm thấy xa lạ, thậm chí khó hiểu. Điều đó làm con rất ngạc nhiên. Có lẽ hoàng tỷ của con chỉ đang bận rộn với công việc, tinh thần cũng trở nên căng thẳng, nên không thể trò chuyện với con như trước. Khi hoàng tỷ hoàn thành sứ mệnh phụ hoàng giao và trở về hoàng cung, chắc chắn sẽ có thời gian để hai con trò chuyện lại với nhau. Giọng điệu của quốc vương Arthur rất ôn hòa, nhưng ánh mắt lại thoáng trầm tư. Dù ông muốn an ủi con trai thứ của mình, nhưng với tư cách một người cha, trong lòng ông đâu đó cũng dấy lên một tia nghi hoặc. Con cũng mong là vậy, thưa phụ hoàng. Theo quy định của Madeline, 3 năm nữa con sẽ có thể hỗ trợ hoàng tỷ trong công việc triều chính. Nếu hoàng tỷ lên ngôi, con sẽ trở thành trợ thủ đắc lực của chị ấy. Con hy vọng đến ngày đó,
mình có thể trở thành một phần sức mạnh thúc đẩy sự thịnh vượng của Madeline, giúp Hoàng tỷ thực hiện hoài bão mà chị ấy luôn kiên định theo đuổi. Khun Blue. Không có âm thanh đáp lại. Ánh mắt Wayo nhìn sang Catherine Blue Delena. Dù trước đó nàng nói mình không hề buồn ngủ, thậm chí còn trêu rằng từ Shanghai đến Hua Hin sẽ mất đến 14 tiếng lái xe, bởi vì tình hình hiện tại không thể di chuyển bằng máy bay, nhưng sự thật là chưa đầy 1 tiếng sau đó, nàng đã chìm vào giấc ngủ sâu. Wayo không đánh thức nàng, ngược lại, cô hy vọng Catherine có thể ngủ một giấc thật ngon, bởi những ngày vừa qua với biết bao hiểm nguy và vất vả đã khiến nàng kiệt sức. Dậy đi nào, chúng ta đến nơi rồi. Khun Wayo. Nghe thấy giọng nói quen thuộc, Catherine chậm rãi mở mắt ra, và điều đầu tiên nàng nhìn thấy chính là hình bóng của Wayo. Nàng cũng không biết bản thân đã ngủ thiếp đi từ lúc nào, nhưng rõ ràng chuyến đi dài này đã giúp nàng phần nào lấy lại được sức lực. Biển, đây là Hua Hin. Catherine quay đầu nhìn ra ngoài cửa sổ xe, ánh bình minh vừa ló dạng, nơi chân trời xa xăm, biển cả và bầu trời hòa vào làm một. Tiếng sóng vỗ vào bờ cát cuốn lấy sự chú ý của nàng. Cách đó không xa, có một ngôi nhà nằm ẩn mình, khung cảnh xung quanh mang đến cảm giác riêng tư và yên tĩnh, như thể tách biệt hoàn toàn khỏi thế giới bên ngoài. Nếu Khun Blue tỉnh rồi, chúng ta vào nhà thôi, mọi người chắc hẳn đang đợi. Catherine gật đầu, lại nhìn khung cảnh bên ngoài thêm lần nữa. Trong lòng nàng dâng lên một cảm giác yên bình đến mức khó tả. Nàng đẩy cửa xe, bước xuống và theo chân Wayo tiến về phía ngôi nhà nhỏ, chào đón một buổi sớm hoàn toàn mới và đầy ẩn số. Mọi người, ở đây không chỉ có Khun Nam thôi sao? Phải, còn có những người khác ngoài chị ấy. Tôi sẽ lần lượt giới thiệu họ với Khun Blue. Wayo thấy Catherine Blue Delena khẽ gật đầu, ngoan ngoãn chấp nhận lời đề nghị của cô. Sau đó, Wayo vòng qua đầu xe đến ghế phụ, mở cửa cho công chúa và đỡ nàng từ từ bước xuống xe. Ánh mắt cô lướt nhanh xuống bàn chân Catherine, kiểm tra xem vết thương do lần chạy trốn trước đó có khá hơn không. Thấy đối phương đã có thể đứng vững, không cần ai dìu nữa, cô mới yên tâm phần nào. Khun Blue có đi được không? Có cần tôi giúp không? Tôi, không sao rồi. Cảm ơn Khun Wayo. Catherine thoáng do dự trong giây lát nhưng nhanh chóng lắc đầu từ chối, như để thể hiện sự cảm thông đối với Wayo. Nàng bước theo Wayo, nhận ra đối phương đã thả lỏng hai tay xuống, như một dấu hiệu ngầm cho thấy vì nàng không còn cần sự hỗ trợ nữa. Đó là chị Nam, chúng em đến rồi đây. Lom, thật là, làm chị lo chết đi được, hai người vẫn an toàn chứ? Vâng, em và Khun Blue đều ổn cả. Wayo trả lời Apo, người rõ ràng đang rất lo lắng. Trong lúc chờ em gái và Catherine đến nơi, Apo dường như đứng ngồi không yên. Đây không phải biểu hiện thường thấy ở cô ấy, một người vốn điềm tĩnh và tự chủ, nhưng tình huống đặc biệt lần này không khỏi khiến cô ấy cảm thấy bất an. Dù Apo, Aizima hay thậm chí cho Lada đều đã biết tình hình từ Kasama, người đã giúp Wayo truyền tin và điều phối kế hoạch, nhưng họ vẫn thấp thỏm không yên. Ba của Wayo cũng thông qua người nhà để cập nhật tin tức, tránh liên lạc qua điện thoại để không bị kẻ địch theo dõi. Mọi người chắc đã nghe chị Đin kể về chuyện của Khun Blue rồi. Khun Blue, đây là chị họ thứ hai của tôi, Nam. Còn đây là Khun Lada, vợ của chị Nam. Đây là Phai, em họ của tôi. Rất vui được gặp mọi người, cũng chân thành cảm ơn vì sự giúp đỡ. Điện hạ không cần khách sáo, chúng tôi đều rất sẵn lòng giúp đỡ người. Apo đáp lại bằng giọng dịu dàng, sau đó những người còn lại cũng lần lượt chào đón Catherine, bầu không khí trong phòng dần trở nên ấm áp hơn dưới nụ cười dịu dàng của công chúa. Đừng quá khách sáo với tôi, hãy cứ như bình thường. Catherine Blue Delena đáp lại cho Lada cùng những người khác bằng một nụ cười mỉm nhẹ nhàng. Đây là lần đầu tiên nàng gặp gỡ gia đình của Wayo, và sự chân thành của họ đã mang đến cho nàng cảm giác hiếm hoi của sự an toàn. Không lâu sau đó, nàng bước đến chỗ ngồi của mình, tham gia vào cuộc trò chuyện để lắng nghe về kế hoạch sắp tới. Wayo bắt đầu trình bày các bước tiếp theo một cách rành mạch và đầy tính chuyên nghiệp. Catherine không hề phản đối, nàng chấp nhận toàn bộ lời đề xuất của Wayo mà không đặt ra bất kỳ điều kiện nào. Lần này, nàng lựa chọn tin tưởng Wayo một cách tuyệt đối. Niềm tin này khác với bất kỳ sự tin cậy nào nàng từng dành cho người khác, kể cả những người thân cận nhất trong hoàng gia. Nàng hiểu rằng dù kết quả ra sao, nàng cũng sẽ không hối hận về quyết định của mình. Bởi vì trong cơn bão tố, niềm tin chính là điểm tựa duy nhất mà nàng có thể dựa vào, nàng sẵn sàng giao phó bản thân cho Wayo cho đến khi tất cả mọi chuyện đi đến hồi kết. Catherine lặng lẽ suy nghĩ, ánh mắt dừng lại trên người Wayo, trong đó ánh lên một sự kiên định và bình tĩnh. Nàng quyết định, niềm tin này sẽ được giữ vững cho đến giây phút cuối cùng. Chị Đin vừa nhận được tin từ chú Watit. Ông ấy nói trong cuộc giao tranh hôm qua, họ đã bắt sống được một kẻ đã tấn công công chúa điện hạ. Hiện tại hắn đang được điều trị trong bệnh viện, và chú Watit sẽ là người đích thân thẩm vấn hắn. Chị nghĩ lần này chúng ta có thể thu thập được một số thông tin có lợi cho Khun Blue. Em cũng mong vậy, nhưng không dám hy vọng quá nhiều, Nam. Em tin dù ba có tra hỏi thế nào, bọn chúng cũng sẽ không bao giờ khai ra thế lực đứng sau trong hoàng thất Madeline. Vậy chẳng lẽ chúng ta không thể làm gì khác sao? Chỉ có thể tiếp tục trốn chạy, ẩn nấp, rồi tìm cách liên lạc với quốc vương của Madeline à? Đúng vậy, tình thế hiện tại là như vậy. Vì thế, em cần phải sớm thu xếp hành trình tiếp theo của chúng em. Em vẫn đang gấp rút chuẩn bị đây, Lom, nhưng có thể sẽ cần thêm 1 hoặc 2 ngày nữa.
em sẽ cố gắng đẩy nhanh tiến độ. Oeo đang tham gia một cuộc họp quan trọng cùng gia đình. Mặc dù họ tạm thời đang ẩn náu trong căn biệt thự riêng của Nam tại Hua Hin, và cô hiểu rõ tình trạng này không thể kéo dài lâu. Cô không thể mạo hiểm đến một khách sạn hay khu nghỉ dưỡng của tập đoàn Hoa Tin, vì điều đó quá dễ khiến kẻ địch lần ra dấu vết. Dù biệt thự ở Hua Hin nằm ở một nơi hẻo lánh và yên tĩnh, nhưng nguy hiểm vẫn có thể ập tới bất cứ lúc nào. Oeo biết rằng cô phải nhanh chóng lên kế hoạch cho bước tiếp theo, tránh để kẻ thù lần ra dấu vết. Ngay cả khi đang ở trong vùng an toàn tạm thời, cô vẫn luôn duy trì sự cảnh giác cao độ, đảm bảo mọi kế hoạch đều được chuẩn bị kỹ càng để giành lấy nhiều thời gian và cơ hội hơn cho sự an toàn của công chúa. Nếu vậy, chị nghĩ hai người nên ở lại đây thêm 1 đến 2 ngày nữa. Khi file sắp xếp xong, thì rời khỏi Hua Hin ngay lập tức, tránh để bọn chúng truy lùng ra nơi này. Xin lỗi vì đã kéo mọi người vào rắc rối này. Đừng nói vậy, file rất sẵn lòng giúp đỡ. Chị cũng vậy, chị em mà không giúp đỡ nhau thì còn biết trông cậy vào ai. Nói thật nhé, sau khi gặp công chúa ngoài đời thực, file thực sự muốn trở thành một hộ vệ đặc biệt. Nếu điện hạ cần thêm người, em sẽ nộp đơn xin ứng tuyển ngay đó. File, đừng có ăn nói linh tinh nữa, chuyện này không thể đùa cợt tùy tiện như vậy. Apo lập tức lên tiếng trách cứ em gái của mình. Cô ấy nhận thấy Ueyo trở nên im lặng sau lời bông đùa của Aizima, rõ ràng là câu nói đó có phần quá trớn. Có lẽ Aizima chỉ muốn làm dịu bầu không khí, nhưng do chọn sai thời điểm và sai cả nội dung, khiến Apo buộc phải nhắc nhở em ấy đừng đi quá giới hạn của mình. Em sẽ đi xem Khun Blue thế nào, cô ấy chắc đang ở cùng Khun Lada. Ueyo kết thúc cuộc trò chuyện một cách ngắn gọn rồi rời đi nhanh chóng, hiển nhiên không muốn tiếp tục tham gia vào cuộc nói chuyện có phần thiếu nghiêm túc này nữa. Aizima nhìn theo bóng lưng chị gái, sau đó quay sang Apo, nhưng Apo chỉ khẽ lắc đầu. Như thể cũng không biết nói gì trước sự vô tư của con bé. Chị nghĩ Lom giận rồi, vì em lấy Khun Blue ra làm trò đùa đấy. Không phải vậy đâu, chị Nam, em chỉ vô tình đùa một câu thôi, nhưng điều quan trọng là, em đã nói trúng tâm sự của chị Lom. Tâm sự, em ấy đang có chuyện gì hả? Chẳng lẽ chị không nhận ra sao? Nhưng mà nghĩ lại thì cũng đúng thôi, trong mắt chị, ngoài Khun Lada ra thì còn ai khác đáng để tâm đâu chứ gì. Ý em là gì, ai biết gì đâu. Bây giờ Lom đã tìm thấy thứ mà bấy lâu nay chị ấy vẫn luôn tìm kiếm đó. Chỉ có Aizima trầm ngâm suy nghĩ, vì cô ấy không dám chắc tình yêu đó sẽ phát triển theo hướng nào. Liệu khoảng cách về thân phận có khiến nó không bao giờ có kết quả, hay sẽ có một lý do khác khiến mọi thứ tan vỡ không? Cô ấy cũng không thể đoán trước được, chỉ có thể âm thầm quan sát. Là em gái, cô ấy chưa từng mong cầu một mối tình lãng mạn, nhưng cũng chưa bao giờ muốn ngăn cản tình yêu của bất kỳ ai. Điều duy nhất cô ấy hy vọng là, dù kết quả ra sao, Oeo vẫn có thể đi trên con đường chị ấy đã chọn mà không hề cảm thấy hối tiếc. Biển ở Hua Hin thực sự rất đẹp. Nếu điện hạ thích biển, chuỗi khách sạn của tập đoàn Hoa Tin còn có nhiều bãi biển đẹp hơn. Tôi thực sự muốn mời người ghé thăm một lần đó. Với tình cảnh hiện tại của tôi, là không thể nhận lời mời của Khun Lada được rồi. Xin lỗi, Khun Blue, tôi không nên vô tình nhắc đến chuyện đó. Nhưng nếu mọi chuyện lắng xuống, tôi hứa sẽ đến thăm khách sạn của cô, giống như đã hứa với Khun Rose, rằng tôi sẽ quay lại Sengzai. Nếu điện hạ thực sự có thể đến nghỉ dưỡng tại khách sạn, đó sẽ là niềm vinh hạnh lớn lao của tôi, của Nam, và của tất cả các nhân viên. Catherine Blue Delena nhẹ nhàng mỉm cười với John Lada. Nàng thực sự trân trọng sự hiếu khách của đối phương, giống như cảm giác thân thuộc nàng dành cho người bạn mới, Rose. Dù đây chỉ là lần đầu tiên gặp John Lada, nàng đã có thể cảm nhận được sự cởi mở, chân thành và tài ăn nói khéo léo của người phụ nữ này. Nhưng chính trong cuộc trò chuyện đó, một thắc mắc bất giác nảy sinh trong tâm trí Catherine, khiến nàng không kìm được mà lên tiếng hỏi. Ban đầu, tôi không ngạc nhiên lắm khi biết Khun Din và Khun Rose là một đôi. Nhưng sau khi gặp Khun Lada và Khun Nam, có phải tôi nên hiểu mọi người trong gia đình Khun Lada đều yêu thích phụ nữ không? Ồ, không phải vậy đâu, Khun Blue. Khun Phai có vẻ không thích phụ nữ, thực tế thì cô ấy có vẻ chẳng hứng thú với bất kỳ ai cả. So với Nam, cô ấy càng thờ ơ với tình yêu hơn. Thế còn Khun Ueyo thì sao? Khun Lom yêu thích phụ nữ, đặc biệt là những người phụ nữ xinh đẹp. Gần như có thể coi đó là sở thích của cô ấy. Cho Lada bật cười, giải thích một cách thoải mái, nhưng cô ấy không giống tôi và chị Nam, hay Khun Din và Khun Rose, vì chúng tôi chưa bao giờ đặt ra giới hạn trong tình yêu. Nên chúng tôi không cảm thấy có gì kỳ lạ khi hai người phụ nữ yêu thích nhau. Sở thích của Khun Ueyo là như vậy sao? Catherine lặp lại cụm từ đó, trong mắt ánh lên vẻ suy tư và hiếu kỳ. Đúng vậy, nhưng mà Khun Blue này, sao người lại đột nhiên hỏi về chuyện này vậy? Tôi chỉ thuận miệng hỏi thôi, Khun Lada đừng để tâm. Catherine Blue Delena nhẹ nhàng đáp, như muốn trấn an đối phương rằng nàng chỉ đang trò chuyện một cách vô tình. Nhưng kỳ lạ là, chính bản thân nàng lại có vẻ để tâm đến chủ đề này nhiều hơn mức nàng nghĩ. Còn câu trả lời của John Lada có khiến công chúa hài lòng hay không, cũng chỉ có mỗi mình nàng mới biết được. Khun Blue, cô ấy đi đâu rồi? Trong nhà không có, bên ngoài cũng chẳng thấy đâu. Ueyo tự lẩm bẩm, giọng điệu đầy lo lắng. Cách đây không lâu, cô mới tiễn Apo và John Lada về nhà, còn Aizima thì cũng đã rời đi từ trước đó. Nhưng khi quay lại biệt thự, cô phát hiện Catherine không còn ở đó nữa. Ueyo đã đi tìm nàng khắp mọi nơi,
từng căn phòng, từng góc khuất trong nhà, rồi ra sân vườn và khu vực cổng, nhưng đều không thấy bóng dáng của công chúa điện hạ. Cảm giác bất an tràn ngập trong lồng ngực, khiến trái tim cô đập nhanh hơn. Khôn Blue, người đang ở đâu, có nghe thấy tôi không? Giọng Ueyo càng lúc càng gấp gáp, cô bắt đầu bước nhanh hơn, rồi gần như chạy thẳng ra khỏi khuôn viên bên ngoài. Tâm trí cô chợt lóe lên một viễn cảnh tồi tệ nhất, có thể ngay trong khoảng thời gian ngắn ngủi cô rời đi, kẻ địch đã lợi dụng sơ hở và thành công bắt cóc Catherine. Nếu thực sự là vậy, cô sẽ không bao giờ tha thứ cho chính mình. Và quan trọng hơn cả, cô đã phản bội lại lời hứa bảo vệ công chúa. Nếu công chúa từng nói rằng nàng sẽ không tùy tiện thay đổi lời hứa, thì một người bình thường như cô cũng sẽ không bao giờ nuốt lời. Khôn Blue, Khôn Ueyo. Cuối cùng, khi chạy đến bờ biển, cô nghe thấy một giọng nói quen thuộc. Ueyo lập tức dừng bước, ngước mắt lên và thấy Catherine đang đứng trên bờ cát, đắm mình trong ánh hoàng hôn rực rỡ, ánh mắt bình thản nhìn ra mặt biển bao la. Cuối cùng cũng tìm thấy người rồi. Có chuyện gì vậy, xảy ra chuyện gì sao? Catherine nhìn Ueyo vội vã chạy đến như vậy liền có chút bất ngờ trước vẻ mặt đầy vẻ lo lắng của cô ấy. Ueyo dừng lại trước mặt công chúa, sự bồn chồn và bất mãn hiện rõ trên gương mặt cô. Sao người rời đi mà không báo trước một tiếng với tôi gì hết vậy? Tôi chỉ ra bãi biển gần biệt thự thôi mà. Nhưng người đột ngột biến mất như vậy, có biết là tôi rất lo sợ, sợ có chuyện không hay xảy ra với người không? Xin lỗi vì đã làm cô lo lắng, nhưng tôi nghĩ với khoảng cách gần như vậy, chắc sẽ không có vấn đề gì. Chỉ cần người rời khỏi tầm mắt của tôi thôi, tôi đều sẽ rất lo lắng. Giọng điệu của Ueyo đã bình tĩnh hơn, nhưng ẩn sâu trong đó là một sự quan tâm không thể nào che giấu. Catherine im lặng nhìn Ueyo, trong mắt ánh lên những cảm xúc phức tạp, như muốn nói điều gì đó nhưng cuối cùng lại không thể thốt ra. Không có âm thanh đáp lại. Ý tôi là, hiện tại với tư cách là một hộ vệ, trách nhiệm của tôi là bảo vệ sự an toàn của người trên mỗi bước chân. Tôi rất cảm kích điều đó, nhưng cũng đừng lo lắng quá mức. Tôi đã hứa với cô rồi, chỉ cần là vấn đề liên quan đến an toàn, tôi nhất định sẽ nghe theo sự sắp xếp của cô. Nghe vậy, Ueyo cuối cùng mới thở phào nhẹ nhõm, nhìn thấy một Catherine Blue Delena vẫn an toàn đứng trước mặt mình, lập tức trong lòng dâng lên một cảm xúc bình yên đến mức khó tả. Nhưng ngay sau đó, cô nhận ra bởi vì quá lo lắng và vội vã, mà cô đã quên mất điều mà bản thân luôn nhắn nhủ, giữ khoảng cách phù hợp. Ngay khoảnh khắc này đây, khoảng cách giữa cô và Catherine thật gần. Nhận thức được điều đó, Ueyo nhanh chóng lùi lại 2 bước, tạo ra một khoảng cách thích hợp để tránh vượt quá ranh giới giữa hai người. Khôn Ueyo vẫn còn giận tôi, có đúng không? Hả, ý người là sao? Trước đó tôi có nói tôi không cần cô nữa, vì vậy, cô mới giận tôi. Không, không phải vậy, Khôn Blue, sao người lại nghĩ tôi giận chứ? Làm sao tôi có thể giận người được? Khoảnh khắc này, dường như chỉ thuộc về hai người. Những hiểm nguy của ngày hôm qua đã qua đi, gia đình của Ueyo cũng lần lượt rời khỏi, trong biệt thự lúc này chỉ còn lại cô và Catherine. Lúc này đây, cuối cùng Ueyo cũng có cơ hội đối diện với những lời mà Catherine đã nói trong hoàn cảnh căng thẳng ngày hôm đó. Những lời nói đó đã để lại trong lòng cô một nỗi băn khoăn chưa thể nào gỡ bỏ, nhưng cô cũng không dám tùy tiện hỏi. Có quá nhiều điều cô muốn biết, đặc biệt là khi Catherine nói về việc cần cô. Lời nói đó chỉ đơn thuần là một câu khách sáo, phù hợp với tình huống, hay còn mang một ý nghĩa sâu xa hơn. Cô vừa muốn biết câu trả lời, lại vừa sợ rằng đáp án đó sẽ chạm vào những cảm xúc mà cô vẫn luôn cố gắng giấu đi. Vì thế cho nên, cô chọn cách im lặng chờ đợi, chờ Catherine mở lời, chờ câu trả lời tự nó bộc lộ. Mặc dù chuyện đó đã trôi qua hơn 24 giờ, nhưng câu nói ấy vẫn vang vọng trong tâm trí Ueyo. Cô càng cố gắng quên đi, lại càng chìm sâu trong sự bối rối không lối thoát. Lúc đầu, cô đứng gần tôi, nhưng sau đó lại lùi ra xa, chẳng phải vì còn giận tôi sao? Khôn Blue hiểu lầm rồi, tôi lùi lại không phải vì giận, mà là vì một lý do khác. Vậy tôi có thể biết không, lý do của cô là gì? Vì nó, phù hợp. Catherine Blue Delena nghe thấy câu trả lời ngắn gọn ấy, liền hơi nhíu mày, rõ ràng vẫn chưa hiểu hết ý nghĩa. Thấy vậy, Ueyo tiếp tục giải thích. Khôn Blue là công chúa, còn tôi chỉ là một người dân bình thường. Giữa chúng ta luôn tồn tại một ranh giới, và ranh giới đó phân định rõ ràng vị trí của mỗi người. Đây chính là cái gọi là ranh giới, phù hợp sao? Ueyo nhìn vị công chúa trước mặt, nhận ra ánh mắt nghiêm túc của nàng, trong lòng không khỏi dao động. Nhưng cô vẫn cúi xuống, dùng một nhánh cây vẽ tùy ý một đường trên cát. Đường vẽ tuy không ngay ngắn, nhưng đối với Ueyo, nó tượng trưng cho ranh giới vô hình. Khoảng cách, phù hợp, giữa hai thân phận. Đúng vậy, đây là ranh giới mà tôi không thể vượt qua. Dù tôi có cố gắng thế nào, dù tôi có giỏi giang ra sao, ranh giới này vẫn sẽ luôn tồn tại. Còn Khôn Blue, một vị công chúa cao quý đứng sau bức tường ấy, tôi mãi mãi cũng không bao giờ có thể chạm tới. Catherine im lặng nhìn đường vẽ trên cát, ánh mắt sâu thẳm và phức tạp. Sau đó, nàng chậm rãi ngước lên, giọng nói đầy kiên định. Vậy thì, tôi sẽ tự mình bước qua. Ueyo sững người, lập tức ngẩng lên nhìn công chúa. Đôi mắt kiên định và lời nói ấy như những con sóng xô thẳng vào trái tim cô, khiến cô bất giác cứng đờ, không biết phải làm gì. Không có âm thanh đáp lại. Đôi mắt Ueyo mở to, cả người như hóa đá, hoàn toàn không ngờ đến hành động này. Tâm trí cô trống rỗng, thậm chí còn không biết phải phản ứng ra sao.
Cô chỉ có thể trơ mắt nhìn Catherine Blue Delena nhẹ nhàng bước qua đường ranh giới mà chính cô vừa vẽ ra. Catherine dừng lại ngay trước mặt cô, khoảng cách giữa hai người đã gần giống như lúc nãy. Vậy có nghĩa là, bây giờ đổi lại tôi đứng gần cô rồi, phải không? Giọng nói của Catherine vẫn bình tĩnh, nhưng lại ẩn chứa một sức mạnh khó tả. Ánh mắt nàng sâu thẳm, không hề có một chút do dự nào. Câu nói ấy giống như một đòn nặng nề đánh thẳng vào trái tim Ueyo, khiến cô không thể nào chống đỡ. Ueyo không biết nên trả lời thế nào, chỉ có thể im lặng nhìn Catherine mà trong lòng dậy sóng. Cô hiểu rõ, đây không chỉ đơn thuần là một hành động, bước qua ranh giới, mà còn là một quyết định. Một quyết định buộc cô phải đối mặt với chính mình, phải suy nghĩ kỹ càng về mối quan hệ của hai người. Ueyo hít một hơi thật sâu, cố gắng giữ bình tĩnh. Nhưng dưới ánh nhìn dịu dàng và kiên định của Catherine, mọi lý trí của cô dường như trở nên mong manh hơn bao giờ hết. Chương 6. Nơi của gió và những làn gió lướt qua. Có thể trong vòng 2 ngày tới, chúng ta sẽ phải khởi hành lần nữa. Tôi hiểu rồi, tôi sẽ đi chuẩn bị. Khun Blue không muốn hỏi tôi sẽ đưa người đi đâu sao? Bởi vì tôi tin vào quyết định của Khun Ueyo, dù là đi đâu, tôi cũng sẽ theo cô. Catherine Blue Delena đáp lại một cách kiên định, đây chính là suy nghĩ của nàng. Một khi đã chọn tin tưởng Ueyo, nàng sẽ sẵn sàng phối hợp hoàn toàn, bởi nàng biết mọi sắp xếp của Ueyo đều là để bảo vệ sự an toàn cho nàng. Trong khi chờ đợi đại tướng Watit liên lạc lại và điều phối, Catherine hiểu ông ấy đang cố gắng tìm cách thông báo với quốc vương về tình trạng nguy hiểm của nàng tại Thái Lan. Tuy nhiên, nàng đã nhấn mạnh một điều rằng, ngay cả những người có quyền thế như Antoine, thư ký của phụ hoàng, là cha của Henry và là người thân thích với Grace kẻ phản quốc, nàng cũng không còn tin tưởng. Vì vậy, nàng hy vọng có thể tìm ra cách liên lạc trực tiếp với phụ hoàng mà không cần thông qua bất kỳ ai, hoặc thông qua nhị hoàng tử, em trai Carol của nàng. Bởi lẽ, nếu nàng thực sự không thể thoát khỏi cuộc chính biến này, Catherine tin Carol sẽ có đủ khả năng tiếp quản vương quyền và đưa Madeline đi đúng hướng, không làm nàng thất vọng. Ăn sáng đi, tôi đã nói gì sai sao? Không có đâu, Khun Blue, mau ăn đi, sau đó chúng ta còn rất nhiều việc phải làm nữa. Ueyo nhìn Catherine, thấy nàng ngoan ngoãn gật đầu rồi bắt đầu dùng bữa mà không hỏi gì thêm, cô mới cúi xuống tập trung vào bữa sáng của mình. Một buổi sáng nữa lại trôi qua tại căn biệt thự ven biển. Nhưng khác với những ngày trước, chỉ một câu nói của Catherine hôm qua đã khiến tâm trạng Ueyo trở nên rối bời. Nàng đã nói rằng nếu giữa hai người tồn tại một khoảng cách, nàng sẽ là người sẵn sàng bước qua ranh giới đó để đến gần cô hơn. Có thể đó chỉ là một câu nói thoáng qua của Catherine mà nàng không nghĩ nhiều về nó. Nhưng đối với Ueyo, những lời nói ấy tưởng chừng như một cơn sóng dữ dội quét qua lòng cô, khiến cô bất giác nhen nhóm một tia hy vọng. Nhưng cô luôn cố gắng tự nhắc nhở bản thân rằng, đó chỉ là ảo tưởng của riêng cô và liên tục tự dặn lòng phải trở về với thực tại càng sớm càng tốt. Ít nhất thì, nếu cô không để mình chìm quá sâu vào những cảm xúc đó, thì sự thật, điều này không phù hợp, và điều này không thể xảy ra. Sẽ không khiến cô quá đau lòng. Bởi vì, xét từ bất cứ góc độ nào đi chăng nữa, cô cũng không nhìn thấy khả năng hai người có thể sánh bước bên nhau. Hơn nữa, cô cũng không biết mình sẽ còn được ở bên Blue bao lâu nữa. Khun Ueyo đưa tôi đến đây làm gì vậy? Catherine Blue Delena lên tiếng hỏi sau bữa sáng. Vào cuối buổi sáng này, Ueyo đã đưa nàng đến một bãi biển cách biệt thự không xa, nhưng Catherine không biết chính xác, rất nhiều việc phải làm, mà Ueyo nhắc đến trước đó là gì. Lúc này, ngoài hai người họ, trên bãi cát không có bất kỳ ai. Tôi muốn Khun Blue học một số kỹ năng tự vệ. Khun Ueyo muốn dạy tôi cách tự bảo vệ bản thân sao? Đúng vậy, tôi sẽ hướng dẫn Khun Blue sử dụng súng. Ueyo giải thích, đồng thời rút ra một khẩu súng ngắn đã chuẩn bị sẵn và đưa cho Catherine. Tuy nhiên, để đảm bảo an toàn, cô không lắp đạn vào súng, mà chỉ muốn công chúa tập làm quen với cách cầm và sử dụng súng trước. Giờ hãy thử cầm súng theo cách mà Khun Blue cảm thấy thuận tay nhất đi. Như thế này, đúng không? Cho phép tôi điều chỉnh một chút nhé. Nhận được sự đồng ý, Ueyo nhẹ nhàng chạm vào bàn tay mềm mại của Catherine, từng chút một giúp nàng điều chỉnh tay cầm súng. Còn cẩn thận sửa lại cả tư thế đứng, hướng dẫn cách phân bổ trọng lượng cơ thể trên hai chân, cách cầm súng chắc chắn, cũng như cách duỗi thẳng hai tay ra phía trước để giữ thăng bằng. Suốt quá trình đó, Ueyo tập trung một cách nghiêm túc và cẩn trọng, trong khi Catherine, mặc dù còn xa lạ với vũ khí, nhưng nàng vẫn hết sức nghiêm túc phối hợp. Khoảng cách giữa hai người dường như thu hẹp lại nhờ vào buổi huấn luyện này. Gió biển thổi qua, mang theo một bầu không khí đầy cảm xúc khó tả. Khun Blue, hãy thử nhắm vào mục tiêu theo tư thế tôi vừa hướng dẫn nhé. Vì người chưa từng sử dụng súng trước đây, tôi không khuyến khích bắn bằng một tay, như vậy sẽ rất nguy hiểm. Hãy dùng cả hai tay để cầm súng, khi bóp cò sẽ không bị ảnh hưởng bởi lực giật. Khun Blue hiểu ý tôi chứ? Tôi hiểu rồi. Được rồi, bây giờ hãy thả lỏng tay, trở về tư thế thoải mái, rồi sau đó thử nhắm mục tiêu lại một lần nữa theo cách tôi đã hướng dẫn. Tôi có thể bắt đầu nhắm bắn được chưa, Khun Ueyo? Được rồi, Khun Blue bắt đầu đi. Ueyo gật đầu đồng ý, nhìn thấy sự tập trung và nghiêm túc của Catherine, cô cảm thấy rất hài lòng. Lần này, Catherine điều chỉnh tư thế một cách chậm rãi, nhưng động tác lại vững vàng và chính xác hơn rất nhiều. Dù đây mới chỉ là buổi huấn luyện đầu tiên, nhưng nàng đã tiếp thu rất nhanh và thể hiện sự kiểm soát rất tốt. Như thế này, có đúng không? Quá chuẩn rồi, Khun Blue làm rất tốt.
Vậy bây giờ tôi đã học được cách bắn súng rồi, phải không? Catherine vui vẻ nói, có vẻ rất hài lòng vì đã nắm bắt được một kỹ năng tự vệ. Nàng biết điều này không chỉ giúp ích cho bản thân, mà còn có thể hỗ trợ Ueyo trong những tình huống nguy hiểm. Nhưng, khi thấy Ueyo khẽ lắc đầu, nở một nụ cười dịu dàng, nàng mới nhận ra, dù đã biết cách cầm súng và nhắm bắn, nhưng điều đó chưa có nghĩa là nàng thực sự biết cách sử dụng súng. Tiếp theo, tôi sẽ để Khun Blue thử bóp cò một lần, như vậy Khun Blue sẽ cảm nhận được lực giật của súng khi bắn. Nó có nguy hiểm không, Khun Ueyo? Không đâu, có tôi ở đây, tôi sẽ bảo vệ người suốt quá trình luyện tập. Nhưng nếu tôi làm sai, cô đừng trách tôi đấy nhé. Ueyo mỉm cười dịu dàng, nói. Đừng lo, dù kết quả thế nào, nỗ lực của Khun Blue đã rất tuyệt rồi. Tôi chỉ muốn tiếp tục hướng dẫn để người có thể học tốt hơn thôi. Nghe vậy, Catherine cảm thấy nhẹ nhõm hơn một chút, chuẩn bị tinh thần cho lần bắn súng thực sự đầu tiên trong đời. Tôi sẽ không trách Khun Blue đâu, nếu sai, chỉ cần học lại là được. Thật lòng mà nói, ai lại có thể trách móc hay chỉ trích Catherine Blue Delena chứ? Ngay cả khi nàng không tập trung lắng nghe hay không thực sự nghiêm túc trong buổi huấn luyện này, Ueyo cũng không nỡ trách nàng. Nhưng lúc này đây, cô nhìn thấy sự tập trung cao độ của Catherine, nàng thật sự đang nỗ lực học hỏi. Mỗi lời chỉ dẫn của cô đều được vị công chúa lắng nghe cẩn thận, và cả sự lo lắng thoáng qua trong đôi mắt xinh đẹp ấy cũng khiến Ueyo không khỏi mềm lòng. Trái tim của Ueyo hết lần này đến lần khác bị đánh bại, trở nên yếu mềm một cách không thể nào kiểm soát. Cô buộc mình phải giữ bình tĩnh, tập trung vào việc giảng dạy, thay vì để những cảm xúc kia làm sao nhãng. Tôi sẽ cố gắng, nếu tôi có thể mạnh mẽ hơn, tôi có thể tự bảo vệ mình cũng như bảo vệ Khun Ueyo. Khun Blue không cần bảo vệ tôi, bảo vệ Khun Blue là trách nhiệm của tôi. Nhưng vì bảo vệ tôi, cô đã hy sinh rất nhiều thứ. Tôi cũng muốn báo đáp cô, muốn bảo vệ cô. Hãy để tôi làm những gì có thể, được không? Được rồi, Khun Blue, chúng ta học tiếp nào. Ueyo lập tức chấm dứt chủ đề, vì cuộc trò chuyện này lại một lần nữa khiến cô xao động. Cô luôn nghĩ bản thân là một huấn luyện viên, tỉnh táo, không dễ bị cuốn vào những trò chơi cảm xúc. Nhưng thực tế thì, dù đã trải qua bao nhiêu trận đấu trong cuộc đời, chưa lần nào cô cảm thấy mất kiểm soát như hiện tại. Bởi vì, trận đấu, trước mắt cô lúc này có Blue, và nàng khiến cô trở thành một kẻ ngốc không có bất cứ kinh nghiệm nào. Được rồi, tư thế đứng và cách cầm súng đã đúng. Bây giờ, Khun Blue, hãy đặt ngón trỏ lên cò súng. Tôi sẽ giúp người giữ chặt vũ khí. Đừng lo, chúng ta sẽ đếm từ 1 đến 3, khi đến 3, Khun Blue có thể bóp cò. Tôi sẽ cố gắng. Vì lý do an toàn, hãy để tôi điều chỉnh lại một chút giúp Khun Blue. Ueyo nhẹ nhàng xin phép, thấy Catherine vẫn còn chút căng thẳng. Cô vươn tay nắm lấy đôi tay mềm mại của công chúa, sau đó đứng phía sau nàng, giúp nàng giữ chặt khẩu súng bằng cả hai tay. Cô làm mọi thứ một cách thận trọng, giữ một khoảng cách vừa đủ để Catherine không cảm thấy khó chịu hay quá gần gũi. 1, 2. Tiếng súng xé toạc sự yên tĩnh của bờ biển, viên đạn bay thẳng về phía mục tiêu, trong khi Ueyo vẫn giữ chặt tay Catherine để đảm bảo sự an toàn cho nàng. Trong khoảnh khắc ấy, trên bãi biển dường như chỉ còn lại tiếng vọng của phát súng và nhịp tim của hai người. Không ai nói với ai câu nào. Nhưng trước khi Ueyo kịp đếm đến 3, Catherine Blue Delena đã vô tình bóp cò do mất kiểm soát. Lực giật từ khẩu súng khiến tay nàng run rẩy, và trong phút hoảng loạn, nàng đã vô thức quay đầu lại, lập tức khiến khoảng cách giữa hai người thu hẹp đến mức kinh ngạc. Chỉ còn chưa đến 1 cm giữa chóp mũi của nàng và của Ueyo. Catherine suýt nữa làm rơi khẩu súng, nhưng may mắn là Ueyo đã kịp thời giữ chặt nó, ngăn chặn nguy hiểm có thể xảy ra. Tuy nhiên, lúc này, ngay cả Ueyo cũng không dám chắc điều gì còn khiến Catherine kinh ngạc hơn, đó là tiếng súng và lực giật, hay là khoảng cách gần như sắp chạm vào nhau giữa hai người. Như thể những con sóng đột nhiên ngừng vỗ bờ, cơn gió biển không còn mát lạnh mà trở thành một hơi thở nóng bỏng. Ánh mặt trời dường như chỉ tập trung chiếu rọi vào họ, làm ngưng đọng cả thời gian. Trong đôi mắt lấp lánh của Catherine phản chiếu hình ảnh của người hộ vệ khiêm tốn. Còn trong đôi mắt của Ueyo, tất cả những gì cô nhìn thấy chính là một công chúa Catherine xinh đẹp và kiêu hãnh nhất thế gian này. Lom, Khun Blue, thì ra hai người ở đây. Phai, giọng nói của Phai bất ngờ phá vỡ khoảnh khắc yên lặng ngắn ngủi. Hai người đang làm cái gì vậy? Em vừa vào nhà tìm mà không thấy ai cả mới chạy ra đây. Chị đang hướng dẫn Khun Blue dùng súng. Ueyo buộc bản thân phải nhanh chóng lấy lại bình tĩnh, điều chỉnh tâm trạng, trở về với giọng nói điềm nhiên như thường lệ. Cô quay đầu nhìn về phía cô em gái vừa xuất hiện, trong khi Catherine cũng cố gắng giữ vẻ mặt bình thường dù nhịp tim vẫn chưa hoàn toàn ổn định. Cơn gió biển lại tiếp tục thổi qua, như thể những gì vừa xảy ra chỉ là một ảo giác nhất thời. Buổi học hôm nay dừng lại ở đây đi, Khun Ueyo. Tôi thấy mệt rồi. Catherine Blue Delena kết thúc buổi huấn luyện một cách vội vã, giọng điệu dường như mang theo một cảm xúc khác thường. Trước khi Ueyo kịp đuổi theo nàng, trái tim vẫn còn đập mạnh theo từng bước chân của nàng công chúa ấy, thì Phai đã chắn ngay trước mặt cô, nhìn cô với một nụ cười ẩn ý đầy khó đoán. Phai, có chuyện gì thì vào trong rồi nói. Chị cần đi xem Khun Blue. Phải thế mới được hả, Lom? Em đang nói gì vậy? Biết là có rủi ro, nhưng vẫn muốn thử chứ gì. Không có âm thanh đáp lại. Đừng ngạc nhiên như vậy, chúng ta là chị em bao nhiêu năm rồi, chuyện này Phai làm sao không nhận ra cho được.
Ueyo bất lực nhìn Phai, cô em gái này có độ tuổi không quá chênh lệch so với cô. Trong số các người chị em của mình, Phai là người thân thiết với cô nhất. Họ gần như chẳng có bí mật nào với nhau, từ mối tình đầu thầm lặng đến những lần thất tình đầy đau đớn, Phai luôn là người ở bên lắng nghe và an ủi cô. Nhưng riêng chuyện liên quan đến Blue, đó lại là điều duy nhất Ueyo chưa từng dám kể với Phai. Mặc dù đã rõ ràng với cảm xúc của chính mình, nhưng cô chưa bao giờ đủ can đảm để thừa nhận, bởi cô không nhìn thấy bất kỳ tương lai nào cho thứ tình cảm ấy. Phai, em sẽ không ngăn cản chị như chị Đin và chị Nam sao? Không đâu, cuộc đời này, đừng nên suy nghĩ quá nhiều, cũng đừng tự đặt giới hạn cho bản thân, mà hãy sống trọn vẹn từng ngày là đủ rồi. Tương lai vẫn chưa đến, suy nghĩ nhiều cũng chỉ làm bản thân thêm phiền lòng thôi. Cảm ơn em, ít ra vẫn còn có em ủng hộ chị. Nếu Lom đã tìm thấy tình yêu mà chị luôn kiếm tìm, thì hãy cứ yêu đi. Cuộc đời vốn đầy rẫy những điều bất định, chẳng ai biết trước liệu ngày mai sẽ ra sao. Vậy cho nên, ngày hôm nay hãy cứ yêu khi còn có thể. Ít nhất thì, chị sẽ không hối tiếc vì đã chưa từng thử. Phai, em biết không, những lời này của em giống như chiếc chìa khóa mở khóa trái tim chị vậy. Những lời an ủi của Phai khiến Ueyo cảm thấy như trút bỏ được phần nào gánh nặng đè nén bấy lâu. Lần đầu tiên, cô nghiêm túc suy nghĩ, có lẽ cô cũng nên thử một lần dũng cảm, như Phai đã nói, thử yêu vào lúc này, thay vì cứ mãi tự giam cầm bản thân trong những rào cản vô hình của chuẩn mực và giới hạn. Ueyo cất giọng nhẹ nhàng, trong lòng ngổn ngang những suy tư. Nhưng những lời của Phai giống như một chiếc chìa khóa, mở ra cánh cửa của trái tim vốn đã khép kín vì sợ hãi, khiến cô có đủ dũng khí để kề cận bên người con gái cao quý kia. Một người sẵn sàng gạt bỏ thân phận của mình chỉ để bước gần về phía cô. Đừng trầm tư ủy mị như vậy nữa, Lom, chị thế này Phai thấy không quen chút nào đâu. Nào, đến đây, để chị ôm em một cái nào, em gái yêu dấu của chị. Không, tránh xa em ra, Phai vừa đẩy Ueyo ra vừa nói tiếp, dù cho Lom có quyết định thế nào đi nữa, em chỉ hy vọng cả chị và Khun Blue đều có thể bình an vượt qua sóng gió này mà không ai phải hy sinh bất cứ điều gì. Chị có dám hứa với em không? Chị sẽ cố gắng hết sức. Ueyo khẽ thở dài, nhưng trên môi vẫn nở nụ cười. Khun Blue đã thu dọn xong hết chưa? Tôi đâu có hành lý gì nhiều, Khun Ueyo. Ngày mai trước khi lên tàu, tôi sẽ đưa Khun Blue đi mua một số vật dụng cần thiết. Khun Blue có thể tự chọn những thứ mình thích. Nếu lỡ bị kẻ địch phát hiện thì sao? Chúng ta có thể nhờ Khun Rose và Khun Lada mua giúp mà, thay vì tự ra ngoài như vậy. Catherine lo lắng nói. Nàng không chắc liệu việc tự mình đi mua sắm ở khu chợ địa phương có khiến kẻ địch lần ra dấu vết hay không. Ở Sengzai, nàng đã luôn hạn chế ra ngoài mua sắm, thay vào đó nhờ Thipperfa và John Lada lo liệu. Nhưng nơi chúng ta sắp đến khá xa và biệt lập, nếu không chuẩn bị đầy đủ, Khun Blue sẽ rất bất tiện khi ở đó. Đó là một nơi xa xôi sao? Là một hòn đảo tư nhân. Giọng Ueyo vẫn bình thản, nhưng ánh mắt lại ngập tràn sự kiên định. Đảo đó là của Khôn Phai. Nơi mà họ sắp đến là một nơi an toàn nhưng biệt lập, có lẽ là lựa chọn tốt nhất để tạm thời lẩn tránh nguy hiểm. Đó là một trong những cơ sở mà Phai quản lý. Nó thuộc về ba của em ấy, chú Akani. Người ta thường gọi ông ấy là chú Át. Ông ấy sở hữu mỏ khoáng sản, đồn điền cọ dầu, đồn điền cao su và nhiều lĩnh vực khác ở Surat Thani, bao gồm hòn đảo đó. Có thể nói, ông ấy là một trong những người giàu có nhất vùng. Ueyo tóm tắt kế hoạch sắp tới cho Catherine Blue Delena. Họ chỉ ở lại Hua Hin 2 đêm, và sáng sớm mai sẽ lên đường đến Surat Thani. Cô và Phai đã sắp xếp xong mọi thứ, Phai thậm chí còn đích thân đến để thông báo cho họ về kế hoạch khởi hành. Tôi lo sẽ gây rắc rối cho những người ở đó. Khun Blue đừng lo lắng, kẻ địch rất khó lần ra dấu vết của chúng ta, bởi hòn đảo tư nhân này rất kín đáo. Trên đảo chỉ có một vài làng chài nhỏ với rất ít hộ dân sinh sống. Bình thường không mở cửa cho người ngoài và cũng không đón khách du lịch. Hơn hết, cách duy nhất để ra vào đảo, chỉ có thể đi thuyền. Catherine lặng lẽ lắng nghe, cố gắng hình dung về hòn đảo ấy. Dù chưa thể mường tượng ra nó trông như thế nào, nhưng nàng biết rằng sự tò mò của mình sẽ sớm được giải đáp khi cuộc hành trình bắt đầu vào ngày mai. Nhưng Khun Blue bây giờ hãy nghỉ ngơi sớm đi, chỉ vài tiếng nữa thôi chúng ta phải xuất phát rồi. Thế còn Khun Ueyo thì sao? Tối nay tôi sẽ không ngủ, còn rất nhiều thứ cần chuẩn bị. Vậy tôi sẽ chợp mắt một lát, rồi sau đó chuẩn bị khởi hành. Ueyo dõi theo bóng lưng Catherine trở về phòng nghỉ ngơi, giữ gìn sức lực cho chuyến hành trình sắp tới. Kế hoạch ngày mai là khởi hành từ Hua Hin, tranh thủ lúc trời còn chưa sáng để lên đường. Hành trình đến Surat Thani, vùng đất được mệnh danh là thành phố trăm đảo, sẽ mất khoảng 5 đến 6 giờ. Kẻ địch có thể sẽ mất một khoảng thời gian để lần ra dấu vết của họ, và đây chính là cơ hội để ba của Ueyo liên hệ với những người đáng tin cậy ở Medellin, gửi tin tức về tình trạng của công chúa đến quốc vương. Sau khi Catherine rời đi, ngôi nhà lại chìm vào tĩnh lặng. Ueyo ngồi yên một góc, tâm trí bất giác nhớ về những gì đã xảy ra vào sáng nay. Khoảnh khắc gần gũi bất ngờ ấy khiến trái tim cô đập nhanh hơn mà không cách nào lý giải, và dù cả ngày đã trôi qua, nó vẫn không khiến cô bình tĩnh trở lại. Sự thật thì, không chỉ Ueyo, mà ngay cả Catherine cũng có những thay đổi không lời giải ấy. Từ sáng đến tối, nàng dường như luôn cố ý tránh chạm mắt với cô. Có phải vì sự tiếp xúc vô tình đó đã phá vỡ một ranh giới nào đó giữa hai người? Hay là vì, ngay trong khoảnh khắc ấy,
cả hai đều nhận ra thứ cảm xúc chưa bao giờ được thổ lộ. Những câu hỏi ấy cứ cuộn trào trong lòng Ueyo như những cơn sóng, khiến cô mãi không thể nào gạt đi được. Giống như ngày hôm qua, khi nghe Catherine Blue Delena nói rằng sẽ tự mình bước qua, cô đã đánh mất sự bình tĩnh, cả đêm trằn trọc, đầu óc cứ quay cuồng mà chẳng thể nghĩ thông suốt điều gì. Dường như họ cứ thay phiên nhau làm đối phương, mất kiểm soát, và cả hai đều rất giỏi trong việc khiến người kia bối rối. Trên thực tế, từ sau khi Phai rời đi để tiếp tục sắp xếp kế hoạch, Catherine đã không nói chuyện quá nhiều với Ueyo. Họ chỉ cùng nhau dùng bữa tối và bàn bạc về hành trình ngày mai, nhưng bầu không khí lại nặng nề và căng thẳng đến kỳ lạ. Thế nhưng, sự yên tĩnh ngắn ngủi ấy đã bất chợt bị phá vỡ. Ueyo cảm nhận được những âm thanh bất thường phát ra từ phía bên ngoài. Đó là tiếng động cơ ô tô vọng lại từ xa. Dù không thể thấy ánh đèn xe từ cửa sổ, cô vẫn tin chắc có kẻ đã lần ra nơi ẩn náu của họ, và lúc này, chúng đang lẻn vào căn nhà trong đêm. Khun Blue, chúng ta phải rời khỏi đây ngay lập tức, không còn thời gian đâu. Có chuyện gì vậy, Khun Ueyo? Bọn chúng đã tìm đến đây rồi, mau đi theo tôi. Ueyo nhanh chóng chụp lấy 2 chiếc ba lô, đeo lên vai. Không còn thời gian để thu dọn thêm bất cứ thứ gì khác, cô quay lại nắm chặt tay Catherine, kéo nàng chạy về phía cửa sau của biệt thự. Cô đã chuẩn bị cho tình huống khẩn cấp này từ trước, cách đây 1 cây số có một chiếc xe được giấu sẵn do Apo bố trí để đề phòng bất trắc. Nếu bị phục kích bất ngờ, họ có thể ngay lập tức dùng chiếc xe đó để thoát khỏi nơi này. Tìm công chúa và con nhỏ cảnh sát đó, ai giết được chúng nó, thưởng lớn. Đại ca, trong nhà không có ai. Nghe thấy giọng nói bên ngoài, Ueyo siết chặt tay Catherine hơn. Điều này có nghĩa là bọn chúng đã bắt đầu lùng sục. Thời gian không còn nhiều, cô phải nhanh chóng đưa Catherine rời khỏi đây an toàn, không thể để những kẻ đó có cơ hội tiếp cận họ. Lục soát toàn bộ khu vực này cho tao, theo dõi đám chị em của con nhỏ cảnh sát mới đến được đây. Chắc chắn chúng nó còn quanh quẩn đâu đó thôi. Cửa sau mở toang, có dấu chân, đại ca. Chúng nó phát hiện ra động tĩnh nên đã tẩu thoát. Còn đứng đực ra đó làm gì? Mau đuổi theo cho tao, đồ ngu. Tên cầm đầu bọn lính đánh thuê giận dữ gầm lên, bực tức vì luôn chậm hơn Catherine Blue Delena và cảnh sát Ueyo một bước. Trong cùng lúc đó, bên phía cảnh sát đã bắt đầu thẩm vấn chuyên sâu những tên tay sai bị bắt trong trận giao tranh tại Sengzai. Nhất là khi đại tướng Watit đích thân tiếp quản vụ án, việc điều tra lại càng trở nên gắt gao hơn. Bọn thuộc hạ vẫn chưa chịu khai ra kẻ chủ mưu đứng sau. Nhưng nếu chúng không nhanh chóng dọn dẹp mọi rắc rối và thực hiện cam kết với Henry, thì chính bọn chúng sẽ trở thành mục tiêu bị thanh trừng. Lom, Khun Blue, hai người vẫn ổn chứ? Khun Phai, tôi và Khun Ueyo không sao. Tất cả đều an toàn, may mà bọn chị kịp thời phát hiện nguy hiểm. Ueyo đáp lại Phai. Lúc này, họ đã có mặt tại một bến cảng ở Surat Thani khi trời còn chưa sáng. Họ đến nơi sớm hơn dự kiến vài giờ đồng hồ, nhờ kịp thời rời khỏi biệt thự trước khi kẻ địch tấn công. Nếu chậm trễ, có lẽ họ đã phải đối mặt với một cuộc giao tranh khốc liệt, thậm chí có thể rơi vào tay kẻ địch. Mà rõ ràng, lần này kẻ địch đã chuẩn bị sẵn để thanh toán nợ nần. Chị Nam nói trong biệt thự có dấu hiệu bị đột nhập và lục soát. Xem ra quân số của bọn chúng không hề ít, hiện giờ, chị Nam đã trình báo cảnh sát đến thu thập chứng cứ rồi. Chúng đã kịp lần theo dấu đến Hua Hin, chắc cũng đã đoán được điểm đến tiếp theo của chúng ta là Surat Thani. Được rồi, thuyền đã sẵn sàng, Lom và Khun Blue mau đi đi. Cảm ơn em, Phai, vì đã sắp xếp mọi thứ. Ueyo chân thành nói, ánh mắt cô xen lẫn sự mệt mỏi nhưng cũng đầy kiên định. Cô biết chính nhờ sự giúp đỡ của Phai cùng với kế hoạch chu đáo của em ấy, họ mới có thể tạm thời thoát khỏi vòng nguy hiểm và tiếp tục di chuyển đến nơi an toàn hơn. Phai không nói với ba rằng em sẽ đưa Lom và Khun Blue đến đảo riêng, bởi em không muốn ông ấy biết, cũng không muốn có quá nhiều người nắm được thông tin này. Chỉ cần một chút sơ hở cũng có thể ảnh hưởng đến sự an toàn của hai người. Chúng tôi rất biết ơn Khun Phai. Catherine Blue Delena chân thành bày tỏ sự cảm kích. Nếu không có Phai sắp xếp và hỗ trợ, có lẽ họ bây giờ đã lâm vào tình cảnh vô cùng nguy hiểm. Khi Hua Hin không còn an toàn nữa, họ buộc phải tìm một nơi ẩn náu khác, và hòn đảo tư nhân mà Phai đề xuất chắc chắn là một lựa chọn không thể tốt hơn. Tiểu thư, thuyền đã sẵn sàng. Chú Yot, giúp cháu đảm bảo người của cháu sẽ được hộ tống an toàn nhé. Vâng, tiểu thư, tôi sẽ thông báo cho Khun Bunsong làm theo chỉ dẫn của tiểu thư. Ngoài ra, hãy giúp cháu giữ kín chuyện này. Tôi tuyệt đối sẽ không nói với ngài Akani. Sau đó, Phai quay sang Ueyo và Catherine, nói. Hai người nhanh lên tàu đi, Lom, Khun Blue. Vậy chị đi trước, Phai, em hãy tự chăm sóc mình nhé. Lom, chị cũng hãy chăm sóc tốt cho bản thân và Khun Blue. Có tin tức gì, em sẽ sắp xếp người báo tin cho chị. Ueyo gật đầu, tạm biệt em gái, rồi đỡ Catherine lên thuyền. Trong khi giúp công chúa lên thuyền, cô chú ý từng động tác của Catherine và chắc chắn không có gì khiến nàng khó chịu. Ueyo biết Catherine chưa bao giờ đi thuyền nhỏ, vậy nên cô đã chuẩn bị sẵn thuốc chống say sóng để đề phòng khi cần. Khun Blue vẫn ổn chứ? Ngồi có thoải mái không? Tôi không sao, Khun Ueyo. Nếu cảm thấy không thoải mái, nhất định phải nói cho tôi biết, nhé. Ueyo chăm chú nhìn công chúa, thấy nàng nhẹ nhàng gật đầu, lòng cô mới nhẹ nhõm hơn. Thuyền di chuyển trên mặt biển mênh mông,
hướng đến một điểm đến xa xôi, xa rời sự ồn ào, trong khi phai và bến tàu phía sau dần nhỏ đi rồi biến mất trong đường chân trời. Giây phút này, ánh mắt Ueyo bỗng dừng trên Catherine, người đang ngồi bên cạnh mình. Gương mặt xinh đẹp ấy vẫn rõ ràng như thuở đầu, điều càng làm tâm trí Ueyo nhận thức rõ ràng về sự quan trọng ấy đã vượt xa tất cả những gì trong quá khứ. Cô không giấu giếm ánh mắt của mình, nhìn Catherine với tất cả sự quan tâm, chăm sóc, và lặng lẽ theo đuổi cảm xúc trong trái tim, trân trọng từng khoảnh khắc họ bên nhau. Nhìn kìa, đó là chiếc thuyền đang chờ khách của tiểu thư ra đảo. Mời đi theo lối này. Chú York ra hiệu dẫn đường, trong khi Ueyo bận rộn đỡ Catherine Blue Delena. Công chúa cảm thấy chóng mặt vì bị say sóng, dù đã uống thuốc nhưng vẫn chưa đỡ hẳn. Ueyo không yên tâm để nàng tự đi, vì sợ nàng không đứng vững sẽ té ngã. Nên đã chủ động đề nghị đỡ nàng để chắc chắn công chúa có thể đi theo cô một cách an toàn. Khôn Blue vẫn ổn chứ? Tốt hơn một chút rồi. Đi chậm thôi, đừng vội. Catherine khẽ gật đầu, bước chân chậm rãi. Dưới sự đồng hành và đỡ đần của Ueyo, họ cuối cùng cũng tới nơi có người dân chào đón. Lúc này, chú York đã đi trước để nói chuyện với người dân trong làng, những người dân sống trên hòn đảo riêng này đã chờ đợi từ lâu. Họ tiến đến chào hỏi và nhiệt tình tiếp đón mời hai người vào. Xin chào, tôi là Bun Song, trưởng làng ở đây. Xin chào, tiểu thư đã dặn chúng tôi phải tiếp đãi hai vị thật chu đáo. Chào mừng hai vị đến với hòn đảo của chúng tôi là Faka, vợ của Bun Song. Rất vui được gặp mọi người, Catherine lịch sự trả lời, nhìn những người dân nhiệt tình thân thiện, nàng mỉm cười nhẹ nhàng, cố gắng giấu đi chút mệt mỏi. Tuy nhiên, ánh mắt của người dân vẫn đầy sự tò mò, và rồi có một câu hỏi được đặt ra. Nói vậy, hai vị khách quý tên là gì? Chúng tôi nên gọi các vị là gì? Tôi tên là Phát Pha. Ueyo đột ngột cắt lời, nhanh chóng đặt một cái tên khác cho Catherine, nhằm bảo vệ danh tính của nàng. Đây là Phát Pha, mọi người hãy cứ gọi cô ấy là Phát nhé. Catherine ngẩn ra một chút, nhưng ngay lập tức hiểu được dụng ý của Ueyo. Nàng không nói thêm gì, chỉ mỉm cười và gật đầu, chấp nhận cái tên mới. Ueyo đã thay mặt Catherine Blue Delena đặt cho nàng một cái tên mới. Cô nghĩ rằng việc dùng tên giả sẽ an toàn hơn. Tuy nhiên, việc để nghĩ ra một cái tên ngay lập tức không hề dễ dàng, nên Ueyo đã lấy luôn ý nghĩa của tên Blue, gió thoảng, đồng nghĩa với Phát Pha, trong tiếng Thái làm tên. Giả, dù Blue có chút bất ngờ, nhưng nàng cũng nhanh chóng chấp nhận cái tên này. Vậy còn người kia tên là gì? Tôi tên là Win, lần này, Catherine là người chủ động trả lời giúp Ueyo. Lần trước là Ueyo nghĩ ra một cái tên cho nàng, giờ đến lượt nàng nghĩ ra một cái tên mới cho Ueyo. Công chúa không muốn cả hai bị nghi ngờ vì có mỗi cái tên mà không trả lời được, vì vậy nàng đã nhanh chóng nghĩ ra một cái tên có liên quan đến gió, phù hợp với Ueyo. Faka, em dẫn Khôn Win và Khôn Phát Pha đến phòng nghỉ đi. Họ vừa đến đảo, chắc đã mệt rồi, để họ thư giãn một chút. Cảm ơn Khôn Bun Song đã sắp xếp mọi thứ cho chúng tôi. Không có gì đâu, tiểu thư Phai và ngài Akani đã giúp đỡ rất nhiều cho những người dân trong làng, cho chúng tôi đất đai để sống và luôn hỗ trợ chúng tôi. Khách của tiểu thư, chúng tôi sẽ tiếp đón chu đáo nhất có thể. Khôn Blue không thấy lạnh sao? Gió lớn như vậy. Ở đây tôi không phải là Khôn Blue, mà là tên mới cô đặt cho tôi. Phát Pha. Phải, tên mới của tôi là Phát Pha. Vậy ở đây tôi cũng không phải Ueyo hay Lom, mà là Win. Thấy Catherine nghiêm túc với cái tên mới, Ueyo liền tiếp lời, cùng công chúa hòa nhập với danh tính mới. Cô hiểu rằng, dù họ đã đến một nơi trú ẩn kín đáo trong làng, Catherine vẫn rất chú trọng việc bảo mật danh tính. Vì vậy, Ueyo tiếp tục phối hợp theo thái độ của nàng, nhẹ nhàng nói. Được rồi, từ giờ tôi sẽ gọi người là Phát Pha, như vậy sẽ không bị ai nghi ngờ. Lúc này, hai người nhìn nhau, như thể đã đạt được một sự thỏa thuận không lời. Khóe miệng Catherine khẽ nhếch lên, dường như cảm thấy thú vị và nhẹ nhõm với những cái tên mới và danh tính mới. Người có thể gọi tôi bằng bất cứ cái tên gì, nhưng trước hết, hãy mặc áo khoác này vào đã, nếu không, gió sẽ thổi Phát Pha bay đi mất. Cô là đang trêu tôi đây à? Đương nhiên không, tôi chỉ lo người sẽ bị cảm lạnh thôi. Nếu người bị ốm trên hòn đảo này, sẽ là rắc rối to đó. Catherine đáp lại sự quan tâm của Ueyo. Ueyo không phải tay không bước ra khỏi phòng, mà cô đã chuẩn bị sẵn một chiếc áo khoác với ý định giúp công chúa mặc thêm một lớp áo để giữ ấm. Bởi vì thấy Catherine không tự lấy áo, Ueyo mới nhẹ nhàng khoác áo lên vai nàng. Người thích nơi này chứ? Tôi chỉ cảm thấy một sự thoải mái mà trước giờ chưa từng có. Việc trở thành Phát Pha đã giúp tôi lần đầu tiên nếm được hương vị của sự tự do. Đúng vậy, ở đây không ai biết chúng ta thực sự là ai. Nơi này như thể cho tôi cơ hội tạm thời từ bỏ danh vọng mà tôi đã mang từ khi sinh ra, trở thành một người bình thường như bao người ở đây. Tôi muốn học cảm giác này, muốn thử làm một người bình thường, để sau này khi chị vì Madeline, tôi có thể lãnh đạo với một tâm thế hiểu biết. Vậy thì ở đây, người hãy cứ là chính mình đi. Trở thành Phát Pha, một người bình thường không ai biết đến cội nguồn. Tôi sẽ trở thành Phát Pha mà tôi muốn trở thành. Một Phát Pha từ bỏ nghĩa vụ và xuất thân cao quý. Còn tôi sẽ trở thành Win mà tôi muốn trở thành. Một Win biết lắng nghe tiếng nói của chính mình, không bị lý trí ràng buộc.
Hai người nhìn nhau, cơn gió nhẹ thổi qua, dường như làm bầu không khí thêm phần ấm áp. Giây phút này đây, cả hai đều đang đối diện với trái tim mình trước mặt nhau, cởi bỏ mọi xiềng xích của thế giới ngoài kia, chỉ còn lại con người chân thật nhất.